在联盟危急关头，萧炎带领青运阁盟友为了前去增援紫炎，萧炎告别修炼中的宗臣，最终令其惨败，狠狠打脸了青妖皇族，双方陷入恶战。Thời gian qua đi, không lâu sau, trên đỉnh núi cao, Dược lão cười cười vuốt râu cười híp mắt nhìn Tiêu Viêm rồi dần đi tới. Ngay lúc đó, Tiêu Viêm cũng mỉm cười vung tay, khiến đạo phân thân linh hồn lập tức tan đi quay trở lại mi tâm. Thấy thế, Phong tôn giả liền cười nói: "Ha ha, cuối cùng ngươi cũng tu luyện xong." Theo tính toán, Tịnh Liên yêu hỏa cũng đã sắp xuất thế. Về phần địa điểm, chúng ta vẫn chưa rõ ràng lắm, nhưng khi thời điểm đó tới, tất sẽ kinh thiên động địa. Nghe vậy, Tiêu Viêm bình thản đáp: "Địa điểm yêu hỏa hàng thế ta đã biết." Thanh âm vừa dứt, Phong tôn giả liền há mồm kinh ngạc. Tuy nhiên, chắc về kinh ngạc của Phong tôn giả, Tiêu Viêm chỉ chậm rãi giải thích cho ông biết mình đã phát hiện ra điều này khi dùng linh hồn ngao du, đồng thời trong lúc đó mình còn tiếp xúc với địa chủ hồn điện. Lời vừa nói ra, tin tức này khiến mọi người xung quanh biến sắc. Dược lão lập tức nghiêm nghị nói: "Tiểu tử, đầu đuôi ra sao?" Đáp lại, Tiêu Viêm nhanh chóng thuật lại toàn bộ sự việc. Nghe xong, Dược lão nhíu mày nói: "Quả nhiên, hồn địa cũng có ý định với Tịnh Liên yêu hỏa, sớm đã canh giữ ở đó." Thanh âm vừa dứt, Dược lão cũng gật gù phân tích. Ông cho rằng vị cường giả thần bí đã giúp Tiêu Viêm không phải là kẻ địch, rồi trấn an học trò nói tiếp: "Về phần địa chủ hồn điện thì con không cần quá quan tâm, khi Tịnh Liên yêu hỏa xuất thế, tất sẽ kinh thiên động địa. Đến lúc đó, các viễn cổ chủng tộc đều sẽ nhúng tay vào, cổ tộc cũng không ngoại lệ. Đến lúc đó, sẽ có những cường giả khác đối phó với địa chủ hồn điện. Chúng ta ở xung quanh tìm cơ hội thu phục Tịnh Liên yêu hỏa là được." Nói xong, Dược lão lấy ra một bình ngọc chứa viên đan dược đỏ sậm, tỏa ra hàn khí thấu xương rồi bảo: "Đây là Cửu Âm Hoàng Tuyền đan, trong 2 tháng con tu luyện, ta cùng đại trưởng lão liên thủ với nhau mới có thể luyện chế thành công, bắt lấy." Thấy thế, Tiêu Viêm liền đón lấy bình ngọc, cảm nhận luồng khí lạnh lan tỏa đến mức hơi thở phun ra cũng hóa thành cột băng. Nhìn nó, Tiêu Viêm vui mừng nói: "Quả nhiên là Cửu Âm Hoàng Tuyền đan, đã làm phiền sư phụ và đại trưởng lão rồi." Nghe vậy, Dược lão mỉm cười dặn dò thêm rằng mọi việc đã chuẩn bị xong, giờ chỉ còn chờ đợi và phụ thuộc vào ý trời, bởi từ trước đến nay chưa ai hàng phục được loại yêu hỏa này. Đáp lại, Tiêu Viêm im lặng gật đầu, bàn tay nắm lại, anh ấy hạ quyết tâm sẽ dốc hết sức mình. Thời gian trôi qua, trong những ngày tiếp theo, không khí tại Trung Châu trở nên căng thẳng. Thiên phủ liên minh cùng hàng loạt thế lực, tông phái cổ xưa đồng loạt phái thám tử đến khu vực Tiêu Viêm đã chỉ định. Mảnh núi rừng hoang vu bỗng chốc trở nên náo nhiệt bởi những dòng ám lưu cuộn trào. 3-4 ngày sau, tại Tinh Vận Các, Tiêu Viêm đang nằm ngồi bằng trên đỉnh đại thụ thì đột ngột mở mắt, nhìn về phía chân trời. Ở đó, 2 vầng trăng tròn xuất hiện song song, cùng lúc chính ngôi sao rực rỡ dịch chuyển thành một đường thẳng tắp. Chứng kiến cảnh tượng song nguyệt đồng hiện, cửu tinh nhất thể, thiên địa triều tịch, Tiêu Viêm biết thời gian Tịnh Liên yêu hỏa chính thức giáng lâm đã tới. Nhìn khoảnh khắc ấy, Tiêu Viêm ngẩng đầu lẩm bẩm: "Thiên địa triều tịch, quả nhiên giống với lời tiên tri trong cổ đồ." Ngay lúc đó, Dược lão cùng nhóm cao thủ trong tinh giới cũng lao vút đi, sắc mặt Dược lão vô cùng nghiêm trọng nói: "Yêu hỏa sắp hàng thế." Nghe vậy, Tiêu Viêm vừa định đáp lời thì đột nhiên biến sắc, nhìn về hướng tây bắc, một luồng hào quang chói mắt xé toạc không gian tối đen, mang theo nhiệt độ kinh khủng khuếch tán ra vạn dặm, khiến bất cứ ai cũng cảm thấy khô nóng cực độ tận đáy lòng. Thấy thế, Dược lão hít một ngụm khí lạnh quát: "Tịnh Liên yêu hỏa đã xuất thế." Cùng lúc đó, trong đại não Tiêu Viêm, quang đoàn kỳ dị dao động kịch liệt, khiến anh ấy phải dùng linh hồn lực thiên cảnh đại viên mãn để trấn áp. Không chậm trễ, Tiêu Viêm nghiêm mặt quát: "Lập tức hành động, mặc kệ thế nào, trước tiên cứ tới đó xem tình hình rồi tính sau. Các vị, việc này nguy hiểm rất lớn, nếu gặp kẻ địch nguy hiểm, trước hết hãy tản ra mà trốn. Hết phải theo phương châm bảo tồn thực lực làm trọng." Lời vừa dứt, cả đoàn người hóa thành những luồng lưu quang xé gió bay về phía tây bắc, hòa cùng dòng người đông đảo từ khắp các đại phái ở Trung Châu đang đổ về điểm hẹn. Khi tiến vào phạm vi ngàn dặm xung quanh điểm yêu hỏa hàng thể, nhiệt độ tăng cao đến mức khủng khiếp. Tưởng Nhiên quan sát xung quanh rồi nhận xét: "Tiêu Viêm, trên đường đi, chúng ta đã gặp không dưới 13 đội ngũ. Hiển nhiên, mục tiêu của bọn họ cũng là Tịnh Liên yêu hỏa, xem ra một trận tranh đoạt đẫm là không tránh khỏi." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu phất tay nói: "Tăng tốc." Cứ như vậy không lâu sau, họ đã đến đích. Trước mắt họ không còn là dãy núi xanh tươi, mà là một vùng sa mạc trắng xóa, không gian vặn vẹo vì nhiệt. Dược lão kinh hãi thốt lên nói: "Thật kinh khủng, một dãy núi khổng lồ như vậy, không ngờ bị Tịnh Liên yêu hỏa đốt thành sa mạc." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi dùng hỏa diễm trong cơ thể bao bọc lấy thành viên trong liên minh để giảm bớt cảm giác bỏng rát. Tiếp theo, đi thêm được một đoạn, Tiêu Viêm liền chỉ tay lên bầu trời, không gian liền vỡ ra để lộ ra không gian kỳ dị. Nhìn nó, anh ấy nói: "Không gian phong ấn Tịnh Liên yêu hỏa đã sắp bị phá tan, nhưng yêu hỏa vẫn chưa thoát ra, quang hoa ở đây mới chỉ là chút dư nhiệt của nó mà thôi." Giữa lúc đám đông đang do dự chưa dám tiến vào vùng không gian hung hiểm đó, một luồng khói đen dày đặc bất ngờ tỏa ra, mang theo khí tức đáng sợ, bao trùm vạn vật. Khi khói đen tan dần, 3 đạo nhân ảnh hiện ra. Nhìn họ, mấy người Dược lão lập tức vận chuyển đấu khí, đồng tử co rút lại kinh ngạc nói: "Đó là địa chủ hồn điện."
Nhìn thấy hắn, Tiêu Viêm cũng phải nhíu mày khi cảm nhận được luồng linh hồn lực mạnh mẽ hiếm thấy từ đối phương. Ngay lập tức, địa chủ hồn điện cũng quay sang nhìn Tiêu Viêm rồi hờ hững nói với mấy kẻ bên cạnh. Tiêu tộc suy tàn, không ngờ còn xuất hiện tộc nhân có thiên phú đến mức như vậy. Thêm một thời gian nữa, chỉ sợ hắn sẽ là Tiêu Huyền thứ hai. Tiểu tử kia dù mạnh thế nào cũng không thể nào so sánh được với thiếu tộc trưởng, cho dù hắn có là Tiêu Huyền tiếp theo. Hắn thân mang 5 loại dị hỏa, mặc dù khi chúng gặp nhau, tất cả sẽ phản vệ, nhưng hắn vẫn có thể an toàn. Hắn là nhờ công pháp năm xưa Dược Trần đạt được, có khả năng dung hợp dị hỏa. Hắn là một đối thủ rất khó đối phó, nhưng ta vẫn có thể lấy mạng hắn. Đợi khi Tịnh Liên yêu hỏa phá hư phong ấn, nó sẽ hao tổn không ít năng lượng. Khi nó phá không mà ra, thì chúng ta sẽ lập tức ra tay. Lời hắn vừa dứt, phía bên kia, nhóm của Tiêu Viêm cũng tràn đầy cảnh giác. Rất nhanh, Tiêu Viêm lên tiếng trấn an mọi người rằng đối phương sẽ không ra tay trước khi yêu hỏa xuất thế. Giữa lúc không khí căng thẳng, một tiếng cười sang sảng vang lên. Hỏa Huyễn từ Viên tộc cùng một nữ tử áo đỏ và lão nhân áo tím xuất hiện. Vừa tới, Hỏa Huyễn đã bày tỏ sự tán thưởng trước thực lực đấu thánh của Tiêu Viêm. Đáp lại, Tiêu Viêm cũng ngạc nhiên khi thấy Hỏa Huyễn đã đạt bán thánh cao cấp nhờ hàng phục được Bát Hoang phá diệt diễm hạng 6 trên dị hỏa bảng. Đi cùng họ còn có trưởng lão Hỏa Diệu, người sở hữu Hỏa Vân Thủy Viêm hạng 16. Đang lúc Tiêu Viêm cảm thán về việc có quá nhiều dị hỏa quy tụ tại đây, một giọng nói trong trẻo quen thuộc vang lên. Tiêu Viêm ca ca, không phải chỉ có 8 loại dị hỏa xuất hiện đâu. Nghe được thanh âm này, Tiêu Viêm nhìn sang thấy Huân Nhi thì khẽ nở một nụ cười tươi rói. Thế nhưng, sự có mặt của người cổ tộc lại khiến mấy tên hồn điện nhíu mày để lo ngại. Địa chủ hồn điện lập tức nhận ra đối thủ cũ, nhận định rằng Cổ Nam Hải là một nhân vật đáng gờm. Tuy nhiên, thiếu tộc trưởng hồn tộc vẫn tự tin cho rằng địa chủ hồn điện hoàn toàn có thể áp chế được đối thủ chính của mình. Còn phía xa, bất chấp hàng ngàn ánh mắt đang đổ dồn vào mình, Huân Nhi bước tới trước mặt Tiêu Viêm với nụ cười ấm áp nói: Tiêu Viêm ca ca, huynh rốt cuộc đã trở thành đấu thánh rồi. Trong phút giây xúc động, Tiêu Viêm gạt bỏ mọi sự kiêng dè, nắm lấy tay nàng và nhẹ nhàng ôm thân thể mềm mại ấy vào lòng. Đến đây, Huân Nhi nói e thẹn nói: Tiêu Viêm ca ca, muội rất nhớ ca, sau này Huân Nhi đã được tự do, sẽ luôn bên cạnh ca. Thế nhưng, màn đoàn tụ đầy tình cảm nhanh chóng bị cắt ngang bởi tiếng ho khan bất đắc dĩ của Dược lão. Lập tức, Huân Nhi vội vàng rời khỏi vòng tay Tiêu Viêm, gương mặt ửng hồng để e thẹn cung kính nói: vị này chắc là Dược Trần lão tiền bối. Nghe vậy, Dược lão cũng khẽ cười nhẹ. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng nhanh chóng giới thiệu Tử Nghiêm với Huân Nhi. Vừa gặp nhau, hai nữ nhân liền hồi tưởng và bất ngờ khi thấy sự trưởng thành vượt bậc của nhau so với thời còn ở Già Nam học viện. Tiếp theo, Huân Nhi cũng chính thức giới thiệu trưởng lão Cổ Nam Hải với Tiêu Viêm. Vừa gặp nhau, Cổ Nam Hải đã giải thích mục đích của cổ tộc lần này xuất hiện chủ yếu là để ngăn chặn nó rơi vào tay hồn điện. Xong xuôi, Huân Nhi trầm ngâm nhìn về phía 3 người hồn điện, đặc biệt là tên trẻ tuổi nhất nói: Tiêu Viêm, tên kia là Hồn Phong, người trong hồn tộc, thực lực cực kỳ mạnh mẽ, hắn là ứng cử viên hàng đầu cho vị trí tộc trưởng hồn tộc tương lai. Nghe những lời này, Tiêu Viêm lặng lẽ gật đầu, ánh mắt hướng về phía Hồn Phong, chuẩn bị tâm thế cho một cuộc đối đầu không thể tránh khỏi. Tuy nhiên, Tiêu Viêm lại thấy các chủng tộc viễn cổ chỉ phái đi rất ít người. Đáp lại, Cổ Nam Hải nói cho anh ấy biết không gian chứa Tịnh Liên yêu hỏa cực kỳ hung hiểm, đồng thời ông cũng tiết lộ quy định ngầm giữa các đại tộc, cường giả trên ngũ tinh đấu thánh không được phép ra tay. Đến đây, Tiêu Viêm thầm cảm thấy may mắn vì nhờ sự nhắc nhở này mà Thiên Phủ Liên Minh tránh được tổn thất thảm trọng. Cuối cùng, khi nhiệt độ không gian lên đến đỉnh điểm, 3 người của Dược tộc bất ngờ xuất hiện. Cầm đầu là Dược Thiên, muội muội Dược Linh có linh hồn thiên phú đế cảnh, và lão giả uy quyền Dược Vạn Quy. Vừa thấy bóng dáng Dược Vạn Quy, Dược lão lập tức run rẩy. Ông cay đắng nói: hồi đó hắn vấp phân thị phi, chỉ bằng một câu nói liền trục xuất ta ra khỏi tộc. Chứng kiến sự phẫn uất của sư phụ, Tiêu Viêm nắm chặt tay, ánh mắt lóe lên sắc khí đáp: không có việc gì, đệ tử đảm bảo với lão sư, mạng của người này ta sẽ lấy. Đến đây thì hết tập 188 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tập 189 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.